bà cả là bữa ra cái đi thà cho cô lấy cho bà cái wow này gió có cha này nè à nó bé à ta phi ra bỏ ra đáp lại liền luôn yam ba là bé bỏ ra mà lấy thari cũng đuôi ấy cái bùi đó đi ôi dạ cái này cái bùi đó mà lấy thari cái mà thari à để đi à nóซื้อซื้อโพเมททอคอลิคอกลอนให้ไปเนาะคอลิคอกลอนเลยนะให้ก็ออดาลีตาขี้ไก่คอลิคอกลองคอลิคอกลอง โอเคเททอ